trúng ở đâu? Dạ té nó tợn cái bằng đít xuống Cái mông trái. đó. Dạ cái mông. Chiếc xe leo lên mà chưa xong rồi nó chạy tới cái chợ ngồi tạ cái đít xuống vậy đó thầy. Ở trên nó nện xuống á. Nện xuống. Dạ. Cái đô cột sống. Đông sống đúng rồi mà Dạ, bị đau. dạ. Dạ. Rồi cô ngồi vậy đi thầy giúp cho hai cái chân. Cô ngồi vậy thấy nhẹ không? Dạ nhẹ. Rồi quay chân lên trước, ngồi vậy nhẹ đó. Cái chân nào đau nhiều hơn? Dạ, chân bên đây. Giúp cái chân đau nhiều trước. Dạ. Đây đúng rồi kinh tọa nó đau đây nó xuống đây đúng rồi Vậy là cột sống nó xuống dưới này đây. Dạ đây rồi nó nhức cái giò này là nhiều nhất tới dưới đó luôn. dạ nhức cái đầu gối này đây thì đứng nó nhức mỏi đau. Nhức mỏi đau đúng rồi thấu đi thấu ngồi ngồi bằng gì lâu đứng gì khó khăn lắm. Rồi chút nữa đứng gì đi hết thốt rồi. Dạ mừng lắm thầy ơi cứ hết thì mừng lắm khỏe lắm cái gì không có bằng sức khỏe là vàng thầy ơi. Đúng rồi. Bởi vì nó làm gì khó khăn quá Thì vàng không bằng sức khỏe cô. dạ đúng rồi cái gì cũng bằng sức khỏe là tốt nhất. Ok rồi. Có đau không? Dạ không thầy. Ngon đó. Cái này cô bị đau cuộc sống nha. Dạ, Té xe nó làm nó nện nó thụng lại hay gì đó. Rồi thầy thấy ra rồi. Dạ cái lưng cô thẳng rồi nè. Dạ. Vậy nó hủng nó bị nó đi nảy ngược để xuôi luôn. Cô thấy cái vai qua cao không? Cao rồi nè. Nhìn thấy là bằng cho vườn chị cao hơn không nhìn thấy được. Hả? Nhưng người khác nhìn thấy mình đâu nhìn thấy. Cô thấy không? Nó muốn cao hơn. Ngang nhau bằng nhau à. Mừng không? Dạ mừng. Chứ cái sệ đâu nó nghe cái nhà. Này lâu lắm rồi. Cô để bên đây. Mười mấy năm nay. Mười mấy năm sệ hả? Con nó thấy nó nhẹ cái vai bên cao bên thấp. Rồi thầy nâng lên rồi đó. Mừng quá đi.